Cái gì? Bắt cháu về khu tập thể quân khu à? Chẳng phải gần đây trường cháu đang nghỉ rồi sao? Bên phân cục Bắc nghe nói cũng xong việc rồi. Cũng không thiếu một người hỗ trợ khảo sát như cháu đâu. Dù sao đó cũng không phải việc chính thức của cháu. Hay là với đầy vào rừng đặc huấn đi. Cháu chỉ là một pháp sư nhỏ bé tầm thường trong đội thôi. Đặc huấn cái gì chứ? Dùng dây leo chờ đồng đội lên chơi xích đu à? Có thể để trẻ con tận hưởng kỳ nghỉ đông yên bình được không? Có thể quay lại đội không? Đặc huấn thì đặc huấn thôi. Cháu cứ trực tiếp vào rừng là được mà. Bảo cháu ở khu tập thể làm gì chứ? Thân phận quân nhân của cháu không được lộ ra. Cháu vào đó thì ở đâu? Nặc nặc cháu nghe lời đi. Bảo cháu về đội huấn luyện chỉ là phụ thôi. Chủ yếu là 2 tháng gần đây, quân khu tổng của chúng ta liên tiếp xảy ra 2 vụ do gì nhiệm vụ bí mật cực kỳ nghiêm trọng. Điều tra hơn chục lần rồi vẫn chưa tìm ra người. Bác nghi ngờ là do làm dùm Ben quá nên đánh động đến kẻ đó rồi. Hiện tại vẫn chưa thể xác định được kẻ đó đang ẩn nấp trong quân khu hay khu tập thể. Thằng Mãnh và Tử Thành đội 3 hiện đang ở quân khu, dẫn đội huấn luyện hàng ngày. 3 ngày trước đã bắt đầu bí mật điều tra rồi. Phía khu tập thể với thân phận của tụi nó không thuận tiện để điều tra lắm. Bắt bác tin là chút chuyện nhỏ này chắc chắn không làm khó được. Nặc nặc nhà chúng ta đâu? Cháu yên tâm, sau khi hoàn thành nhiệm vụ này, bác chắc chắn sẽ cho cháu và thằng Mãnh nghỉ Tết thật dài, để hai đứa tụi cháu đón năm mới thật vui vẻ. Vừa hay hai đứa cũng không còn nhỏ nữa, cũng nên tính chuyện đính hôn chính thức đi thôi, để thằng nhóc đó khỏi phải ngày nào cũng nơm nớp lo sợ. Cứ sợ không trông chừng kỹ là vợ chạy mất tiêu. Cháu nhận nhiệm vụ này cũng không phải là không được, nhưng cháu đến khu tập thể quân khu ở thì cũng phải có một cái cớ danh chính ngôn thuận chứ. Lấy danh nghĩa cháu gái đến nhà bác ở nhờ à? Mà không đúng, chính bác vẫn còn đang ở ký túc xá sĩ quan độc thân mà. Ở nhờ nhà bác cái gì chứ? Cái con bé này, sao thỉnh thoảng cái đầu nhỏ của cháu lại chậm tiêu thế nhỉ? Cha ruột của cháu đang sống ở khu tập thể đấy thôi. Trường cháu lại đang nghỉ đông nữa. Cơ quan cũng sắp nghỉ lễ rồi đúng không? Bạch lão và Ngụy lão đều không có nhà. Không về nhà tìm cha cháu thì cháu định đi đâu? Cái con bé này, ngày nào cũng để người ta phải lo lắng thế hả? Xong, quyết định thế đi. Đã là quân nhân, làm việc phải dứt khoát gọn gàng. Cũng là thiếu nữ 17 tuổi rồi. Phải biết chuyện, lòng cha cháu khổ hơn bất cứ ai. Chú cũng biết cháu chịu thiệt thòi, nhưng cha con cũng cần thấu hiểu nhau, nhường nhịn lẫn nhau, đúng không? Cháu biết rồi, cha cháu bắt đầu nghỉ phép rồi. Ở cơ quan có việc mới tìm cháu thôi. Lát nữa cháu thu dọn đồ đạc, sẽ đến khu gia đình của tổng quân khu. Thế mới là nặc nặc ngoan chứ. Sau khi đến đó nếu cha cháu bận, cứ qua nhà chú mà ăn cơm. Đúng rồi, cháu đừng vội. Dù nói là bảo cháu hiểu cho cha mình, nhưng làm cha thì phải cưng chiều con gái. Chúng ta cũng không nên quá vồn vã. Dù sao ông ấy cũng đi biền biệt 10 mấy năm, chưa làm tròn bổn phận người cha ngày nào. Hơn nữa, nếu để Trúc quân trưởng chủ động đưa ra lời mời cháu qua đó ở, sẽ không dễ khiến một số người nghi ngờ. Cháu cứ đợi ở cơ quan đi, chú đi tìm sư trưởng của các cháu, bảo ông ấy qua văn phòng quân trưởng tán gẫu, lại suy nghĩ của quân trưởng một chút, để Trúc quân trưởng chủ động bảo cháu qua đó ở. Được không ạ? Đừng làm phiền sư trưởng quá. Không sao đâu, chúng ta mới là lính ruột chính hiệu của ông ấy. Đây là việc lão già đó nên làm, được rồi. Cứ quyết định vậy đi, cháu cứ đợi đấy. Nói xong Bàng Quốc Vĩ liền cúp điện thoại, quay đầu liền về quân khu tìm chú hai của mình. Bạch Nặc đợi chưa đầy nửa tiếng, đã nhận được điện thoại của Trúc Khải Hoàn. Hay là con qua chỗ ba ở một thời gian nhé. Bây giờ trường học và cơ quan đều nghỉ rồi. Bên nhà cô cũng không có ai chăm sóc con. Bác Văn của con thời gian trước đã điều chuyển đến nhà máy cơ khí. Cuối năm bận đến mức tối tăm mặt mũi. Bác Vũ của con chắc cũng không có thời gian về nhà cũ đâu. Thằng Huy thì lại đang đi công tác, chắc phải qua năm mới về được. Để con về nhà ở một mình, ba không yên tâm chút nào. Nếu con ở khu tập thể thấy không thoải mái, lúc đó ba sẽ đưa con về khu viện nghiên cứu, được không? À đúng rồi, thằng Mãnh dạo này không có nhiệm vụ gì, nó vẫn luôn ở chỗ huấn luyện đấy. Hai đứa chắc cũng lâu rồi chưa gặp nhau nhỉ. Nếu con đến chỗ ba ở thì con có thể bảo nó về nhà ăn cơm mỗi ngày, khỏi phải ăn ở nhà ăn không tốt. Ba à, con vốn đã định qua đó rồi. Bạch Nặc khéo léo từ chối lời đề nghị. Trúc Khải Hoàn định gọi cảnh vệ lái xe đến đón cô. Cô tự có xe lái qua đó cũng tiện. Sau khi chào hỏi cục trưởng và đại đội trưởng, Bạch Nặc quay về nhà cũ một chuyến. Vừa vào cửa đã bị Hoa Hoa và Phú Quý nhào tới ôm chầm. Lần này đi quân khu cô cũng định mang theo hai đứa nó. Ba người bác ở nhà dạo này đều bận việc, chẳng có thời gian chăm sóc hai cái đứa to xác này. Chỉ là Vượng Tài hơi phiền phức chút. Hoa Hoa và Phú Quý đều có thể đi xe, nhưng Vượng Tài thì không được. Cái xe đó nó chỉ chui lọt được cái đầu thôi. Ngụy Vu đúng là một người cùng ngựa chính hiệu. Bình thường lúc ở nhà, bác ấy cưng Vượng Tài như báu vật vậy. Nếu không phải vì cơ quan không tiện, bác ấy hận không thể mang theo Vượng Tài đi làm cùng mỗi ngày luôn. Đến khi Bạch Nặc đi đến chỗ sân tập mã riêng được xây mới cho Vượng Tài, cả người cô ngẩn ra luôn. Nhà mình có thêm một con ngựa nữa từ khi nào vậy? Xem chừng là tìm bạn đời cho Vượng Tài rồi. Đó là bác Ngũ nhờ đồng đội cũ đưa từ vùng biên cương về đấy. Bác ấy thương Vượng Tài nhỏ bé cô đơn,
Phú Quý và Hoa Hoa lại đang tuổi ham chơi, nên không chơi cùng với Vượng Tài được. Thế là Nhất quyết tìm cho nó một cô bạn đời. Bác Ngu đúng là thương Vượng Tài thật sự. Con cứ đưa Phú Quý với Hoa Hoa đi đi. Vượng Tài thì con không phải lo. Bác Ngu của con dù có để bản thân bị đói, cũng không để nhóc ngựa con của ông ấy bị đói đâu. Hậu viện vườn ngựa nhà mình có một cái cửa nhỏ. Lúc cháu đi thì nhớ khóa cổng chính vườn ngựa lại. Nếu bác Năm của cháu bận quá, có thể bảo thư ký đi từ cửa nhỏ phía sau, vào trong giúp cho ngựa ăn. Hôm qua ông ấy còn lo, nếu thư ký qua đó cho ngựa ăn, mà đụng phải Phú Quý và Hoa Hoa thì dễ bay màu lắm. Giờ thì không cần lo lắng nữa rồi. Vậy cháu sẽ mang Phú Quý và Hoa Hoa theo. Bác cũng chú ý nghỉ ngơi, đừng có lúc nào cũng chỉ nghĩ đến công việc. Sức khỏe là quan trọng nhất. Cha dược cháu đưa bác nhớ uống đều đặn. Đừng có tiếc, thứ đó cháu pha lúc nào cũng có. Được rồi, cứ yên tâm đi. Bác nhớ mà, đi sống cùng với ba cháu, cũng đừng để bản thân phải chịu uất ức. Thiếu thốn cái gì thì cứ gọi điện cho bác. Nếu bị bắt nạt thì cứ về nhà, nhưng cũng phải chung sống hòa thuận với ba. Khải Hoàn sẽ là một người cha tốt thôi. Cháu biết rồi, bác yên tâm. Bạch Nặc cúp điện thoại, thu dọn một vali quần áo, lại đi dỗ dành nhóc ngựa con ở lại một lúc, tiện thể làm quen với đối tượng nhỏ của nó. Vượng Tài hoàn toàn không có ý định muốn đi cùng chút nào.